hiệu AC Cook và nhãn hàng Hảo Hảo hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Xin chào mừng toàn thể quý vị khán giả thân thương đang đến với chương trình Thiên đường ẩm thực. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty truyền thông và giải trí Tiền Quân thực hiện với sự tài trợ của AC Cook Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút đối với số hàng tuần trên HTV7. Bây giờ chúng tôi sẽ mời đến đây hai đội chơi rất là dễ thương, duyên dáng, hát hay, nhảy giỏi, MTV và Cadillac. Xin mời. Hello. Xin mời. Xin chào mừng hai đội đã quay trở lại với chương trình Thiên đường ẩm thực mùa thứ tư. Thì ngày hôm nay là đặc biệt là hai đội của mình là ca sĩ hết ha. Thì mình giới thiệu sơ lược đi ha. Nhóm bè vừa ca vừa đi vừa lắc đi. Giới thiệu trước đi. Xin chào mọi người, mình tên là Minh Trí, mình là một thành viên của nhóm bè Cadillac. Đây là lần đầu tiên nhóm Cadillac đến với chương trình Thiên đường ẩm thực. Mình tên là Thu Hằng. Mình là Kim Ngân. Mình xin chào quý khán giả xem đài, chào các anh MTV và chào Ngọc Hoàng nha. Xin chào. Thì nhóm mình hôm nay ca hát đều chứ hả? Mình vẫn hát theo mà. Mình đang hỏi rất là thật lòng đó. Chứ mình không phải như nói về Ngô Kiến Huy đâu. Mình đang nói MTV mà. Thường là chúng ta hay bị ế show ở đầu năm. Nhưng mà may mắn sau năm nay MTV thì đầu năm vẫn có show đều. Mà cuối năm thì ế. Cuối năm chưa biết. Mà cuối năm lúc nào cũng bận rộn hết đó. Ra sản phẩm rồi này nọ kia, đi chơi game này nọ kia đồ. Đó, bây giờ vậy đi, để có phần mở màn cho nó vui thì mình đều là ca sĩ hết. Thì bây giờ sẽ bên đây hát có số 1 thì bên đây hát phải có số 2, số 3, và số 4, số 5, số 6. Đến khi nào có một đội bí thì thôi. Thiên Vương. Một con vịt xòe ra hai cái cánh, Rồi. nó kêu rằng 1, 2 rồi thì đây là 3. Hai con thằng lằn con. 3. Đây một con vịt xòe ra hai cái cánh, làm đây là số 3. Trao lên bà cho vô mẫu dao. 4. 4 với 1 là 5 ngón cặp, 5 ngón tay. 6. 6 dễ mà. Sau trời mưa không. 7. Anh 7. 7 kìa. Anh hẹn em cuối tuần, chờ em nơi cuối. Chưa thấy 7 nha. Biết em thích màu hồng, anh đã. Trời, có vụ màu hồng nữa. Rồi vô đó có. Chiều thứ 7 mưa rơi. Rồi 8. Tháng 8 mùa thu lá khơi vàng chưa nhỉ. 9. Dễ mà, 9 dễ mà. 9 con vịt xòe ra hai cái cánh. Sao đâu ra? Chứ sao? Không, cái đó là chế rồi. Trời, ca sĩ gì kỳ quá. Kỳ anh ha. Ca sĩ gì đâu. Em ơi bây giờ cơm chín hay chưa? Cái gì? Em mới sáng tác. Tào lao. Không có tính. Ông này em tự tin lắm. Mới sáng tác mà. Ông này em đang tự tin tại vì số 10 dễ hát á. 10 năm tình cũ rồi đó. Chính đi. Thôi, đừng biết hát nữa. 10. Hà Nội ơi, nhớ về mùa thu tháng 10. Đó, thấy chưa? Phần thắng thuộc về Cadillac. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề ẩm thực ngày hôm nay. Hồi nãy giờ đó không phải là giỡn như vui đâu nha. Nè, tôi có ý của tôi hết đó. Bây giờ coi chủ đề là biết cái ý của tôi liền. Xin mời. Đó chính là món ăn giảm stress. Tại vì mình chơi cũng là một cách để giảm stress hơn, thoải mái hơn tí. Ở đây ai bị stress? Đã từng. Ai cũng bị á. Nhiều đúng không? Tại vì thứ nhất là cái nghề mình cũng áp lực nhiều thứ, nghệ sĩ dễ bị stress lắm. Thì stress là nó có nhiều cái thứ, ví dụ như là mình áp lực công việc ha, áp lực gia đình ha, áp lực cuộc sống riêng tư cá nhân ha. Mà stress nó nguy hiểm không phải là bị cái stress như thế nào mà là nó sẽ dẫn đến hậu quả gì. Đúng không? Chính xác. Ai đã từng thấy một người bạn của mình hay là chính mình bị stress dẫn đến hậu quả gì chưa? Bị rối loạn tâm lý luôn á. Đúng, chính xác. Dẫn đến rối loạn tiền đình luôn á. Tào lao. Bị trầm cảm. Ở bên Hàn Quốc đó chúng ta đọc báo cũng thấy đúng không? Nhiều nghệ sĩ stress trầm cảm đến mức từ bỏ cuộc sống. Mình đừng căng thẳng quá. Nghe Thượng Hoàng nó muốn stress luôn á. Thì mình đang đối diện với cái vấn đề đó. Rồi trầm cảm, rồi mình tự thu mình. Như vậy là phải ăn cái gì hả? Hoặc là chơi cái gì hả? Lấy công việc làm niềm vui nè.
gia đình là niềm vui nè, mọi người xung quanh là niềm vui nè. Ăn cũng là một cách giảm stress, đúng không? Ăn những thứ mình thích, ăn đồ ngon và ăn đồ bổ dưỡng. Ở đây nếu về stress nặng nhất là Thiên Vương, bởi vì nó dẫn tới rụng tóc đó. Có không? Có không cha? Có. Có à? Cái cách mọi người giảm stress Thì ăn. Trời, cái đậu gì đâu mà nghĩ tới chuyện ăn không mà. Thường mấy đội vậy là thua không đó. Thì khi stress có nhiều cách để giảm stress, và cái cách cũng là hữu hiệu là ăn những cái gì tốt. Và sả là một cái nguyên liệu rất là tốt vì nó có tinh dầu, nó làm cho máu huyết lưu thông tốt và mình có cảm giác thoải mái. Ở trong spa người ta hay dùng sả, tinh là dầu vậy sả đó, thoải mái và nó nó tĩnh tâm hơn chút xíu. Dĩ nhiên là dùng đúng mục đích nha. Ví dụ như là tinh dầu sả hoặc là nước sả, chứ đừng có rượu sả, bia sả thì chết nha. Nhớ giùm. Sau đây là nguyên liệu. Tinh dầu trong sả sẽ giúp bạn giảm bớt lo lắng, mất ngủ và căng thẳng. Ngoài ra sả còn đem đến vô vàn món ăn ngon. Cùng xem Thiên Đường ẩm thực hôm nay có món gì nha. Món ăn đầu tiên trên bàn tiệc sả chính là sườn nướng sả ớt. Với món này, Thiên Đường ẩm thực xin mời bạn gặp lại một gương mặt quen thuộc, dì Hai áo tím, với những món ăn đơn giản dân dã mà ngon không ngờ. Cắt nhỏ sả cây, trộn thêm một ít ớt rồi băm thật nhuyễn. Cùng ướp sườn theo công thức của dì Hai nào. Sả ớt, gia vị, mật ong và một ít dầu ăn. Nhớ trộn đều để sườn thấm đẫm gia vị nhé. Lò nướng đã sáng đèn, còn chần chờ gì nữa mà không nướng thịt đi. Khoảng 20 phút sau là đã có ngay khúc sườn vàng rượm, thơm nồng mùi sả ớt. Những khúc sườn bên ngoài giòn giòn, cay cay, bên trong đậm vị mà vẫn còn mềm mại. Cắn vào, cảm nhận rõ rệt từng thớ thịt. Ăn với cơm nữa là đúng bài. Còn gì hợp với sả hơn là những chú ếch béo tròn. Món ếch xào sả ớt đậm đà đưa cơm đã có mặt trong bếp rồi. Một ít sả băm, thêm một ít ớt băm. Ếch sau khi làm sạch thì đem đi chặt nhỏ. Ướp ếch với chút ngũ vị hương rồi massage cho ếch áo đều màu vàng đẹp mắt. Phi thơm tỏi và hỗn hợp sả ớt. Ôi chao, chỉ nhìn gia vị thôi cũng đã thấy dậy mùi rồi. Cho ếch vào đảo đều tay. Ếch hơi săn lại thì nêm nếm gia vị cho thật ngon. Khi món ăn đã sành sẵn nước thì thêm hành tím cắt đôi nữa là dọn cơm ra thôi. Hãy nhìn những cái đùi ếch chắc nịch kia kìa. Nếu mà cắn ngập răng vào đó thì sao nhỉ? Chỉ tưởng tượng thôi mà đã thấy cồn cào thì ăn cơm hào phải biết. Bây giờ dì Hai áo tím mời các bạn thưởng thức một món tuy quen mà lạ, tuy lạ mà quen. Nghêu dồi thịt hấp sả. Đầu tiên đem nghêu đi luộc xầm xấp nước. Chẳng mấy chốc mà nghêu đã chín để lộ phần thịt ngon lành bên trong. Nhưng chưa ăn được đâu nha. Phải lấy hết phần thịt nghêu ra như thế này. Rồi băm thật nhuyễn, thật là nhuyễn. Cho tất cả thịt nghêu vào tô, thêm hành tím, thịt băm, giò sống. Nêm nếm gia vị cho thật ngon. Trộn đều tay cho tất cả hòa quyện. Giờ thì cho phần nhân này vào lại trong vỏ nghêu. Đem phần nghêu nhồi đi hấp thôi. Các bạn đã thấy thèm chưa? Cắt nhỏ sả và một ít ớt sừng. Xếp nghêu lên phần nước luộc đã thả sả. Cuối cùng xếp thêm sả ớt và làm nóng lại lần nữa là ăn được rồi. Mở nắp nồi và hít một hơi thật là sâu để tinh dầu sả giúp cho bạn giảm stress nào. Quả là một liệu pháp không chỉ no bụng mà còn no cho cả tâm hồn. Nào nào, cùng thưởng thức những miếng nghêu thơm ngọt chắc nịch về thiên đường ẩm thực nha. Cuối cùng nhưng không kém phần đặc sắc chính là bò lụi sả.
Để thịt bò thêm béo bùi, hãy chuẩn bị một ít đậu phộng băm nhuyễn và thịt mỡ sắc nhỏ nhé. Cho thịt bò và thịt mỡ vào tô. Thêm vào một ít giò sống, rồi một ít đậu phộng. Giờ thì ướp với hành tím băm, tỏi băm, hành phi và ngũ vị hương. Trộn đều cho tất cả hòa quyện vào nhau. Sả cây đem đi cắt khúc rồi quấn đều thịt bên ngoài. Những khúc thịt nhìn chất lượng chưa kìa. Dì Hai sẽ khéo léo bọc thêm một lớp mỡ dài ở bên ngoài. Lớp mỡ này không chỉ giúp cho giữ được độ ẩm của thịt mà còn giúp tăng thêm hương vị của món ăn. Bây giờ thì đem thịt đi nướng thôi. Không biết các bạn khán giả thì thấy thế nào, chứ ekip Thiên Đường ẩm thực thì chẳng thế nào rời mắt trước sự quyến rũ của những khúc thịt đang chín vàng. Và còn cả mùi thơm đang lan tỏa ở đây nữa nè. Cắn một miếng là cảm nhận được phần thịt bò mềm béo lẫn vào một chút bùi bùi của đậu phộng. Tất cả được bao trọn bởi mùi sả nồng nàn. Gắp một miếng bò, thêm một miếng bánh hỏi, rồi chấm ngập trong nước mắm chua ngọt nữa thì còn gì bằng. Hãy cùng nhìn lại 4 món từ sả đi nào. Bao nhiêu đó có đủ để làm động lực cho cả hai đội vượt qua thử thách không nhỉ? Bây giờ là trò chơi cưỡi húp húp. Trả lời câu hỏi đơn giản lắm, sẽ có 3 câu hỏi dành cho 3 lượt chơi. Sau khi nghe câu hỏi, đội nhanh phóng húp húp về đây chọn cái đáp án mà mình nghĩ là chính xác. Đáp án chỉ có đúng và sai thôi, đơn giản lắm. Và khi cưỡi húp húp thì vòng 3 không được rời khỏi lưng húp húp. Nhớ nha, chuẩn bị đáp án chỉ có đúng hoặc sai thôi. Sau khi nghe câu hỏi là phải chọn liền nha. Rồi. Stress là phản ứng bất lợi, có nghĩa là không có lợi cho cơ thể, đúng hay sai? Rồi, như vậy là đáp án còn lại chắc chắn là của mình rồi đó. Có ngăn cản đâu. Có đâu quy định là không được cản đó Phương không? Có đúng không? Không có. Rồi, chúng ta bắt đầu đi tìm đáp án. Ngàn cờ không? Stress là phản ứng bất lợi cho cơ thể. Thiên Vương chọn là Đúng. Bánh Bèo bắt buộc phải chọn là Không được sai. chọn đâu. Cái này Và bị đáp bắt án buộc. chính xác của chúng tôi là sai. Sai. Có là quy định là không được cản đó Phương không? Chính xác của chúng tôi là sai. Sai. Trời bất dung gian cho kẻ đã hại người khác. Trời yên Phương quá. Yên Phương quá. Ủa chuyện gì vậy? Vì sao? Vì sao chúng ta phải hiểu về khoa học? Phải hiểu về khoa học. Với liều lượng vừa phải, stress giúp chúng ta kích thích, tập trung giải quyết những tình huống bất lợi trong cuộc sống, như sẵn sàng năng lượng để chiến đấu, suy nghĩ tích cực để vượt qua những sang chấn tinh thần, đủ năng lượng để chạy trốn khỏi nguy hiểm. Tức là stress vừa phải, nhẹ là tốt đó. 1-0. Cái gì vậy? Phá hoại hả? Mời lượt thứ 2. Những người có công việc nhàn hạ thì sẽ không bị stress, đúng hay sai? Trời ơi chán vậy. Chậm lại một, chậm lại một. Biết vì sao chọn nó không? Qua đại luôn á. Em không kịp nhìn cái gì luôn á. Là hên xui hả? Hên xui luôn á. Vậy thì đáp án chính xác là gì? Những người có công việc nhàn hạ thì sẽ không bị stress, đúng hay sai? Đáp án chính xác là sai. Rồi hiểu luôn rồi. Trên thực tế, Anh khỏi chơi đi. stress hoàn toàn có thể xảy ra với những người ở trong những hoàn cảnh họ cảm thấy rất nhàm chán hoặc không có thử thách gì. Nếu bạn cùng một việc hàng ngày tại cùng một nơi, luôn gặp những người cũ làm mãi một công việc không thay đổi, những nhiệm vụ được lặp đi lặp lại, bạn đang phải đối mặt với loại stress gọi là hypostress, có thể gây nên một số vấn đề sức khỏe tâm thần như trầm cảm, giảm hình ảnh giá trị bản thân và giảm chất lượng cuộc sống. Đó là công việc gì? Bè.
mỗi ngày bè mỗi khác. Vậy tốt. Có bữa bè chính bữa bè phô. Chúng ta có 3 câu hỏi mà hiện tại đã thắng 2 rồi. Thôi khỏi chơi đi, vòng 3 hỏi. Điều đó có nghĩa là gì? Ủa nhưng mà phải đọc nốt câu kia. Đúng, phải đọc nốt chứ. Vẫn phải chơi lượt cuối. Vậy hả? Cho nó fair play chứ. Chúng ta thường biết mình bị stress khi rơi vào tình trạng căng thẳng. Ngược lại, khi không có sự căng thẳng thì chúng ta không bị stress, đúng hay sai? Ôi sao cậu bạn đúng vậy? Có hai bạn. Em sợ lắm em. Quên câu hỏi rồi. Trời đất ơi, chán thiệt chứ. Khi không có sự căng thẳng thì chúng ta sẽ không bị stress, đúng hay sai? Em chọn sai không? Em chọn đúng nha. Em chọn đúng nha. Ai à? Tự chọn. Thì chơi chắc tới sáng quá. Trời ơi, bà lết kìa. Tội nghiệp nhỏ húp ghê. Và đáp án chính xác là đáp án sai. Thường mọi người trở nên quen thuộc với những căng thẳng mà họ không ý thức được về nó. Nhiều người trong số chúng ta chịu đựng những tác động gây mệt mỏi và suy yếu của stress, mặc dù chúng ta không cảm thấy căng thẳng. Trên thực tế, căng thẳng có thể thay đổi cách mà bạn đối xử với những người khác, hoặc gây tổn hại tới chính cơ thể bạn, ngay cả trong khi bạn không cảm thấy bực bội, khó chịu, thiếu hụt hay lo lắng và thất vọng. Thấy rồi stress nó len lỏi vô con người chúng ta ghê gớm không? Vậy lắm, như virus vậy đó. Bây giờ đi giảm stress thôi. Mời bước vào đại tiệc. Hãy xe cho nhóm MTV mấy đứa ơi. Như chúng ta đã nói từ đầu thì xả là một cái nguyên liệu mà nó Trời, thơm phức à. tinh dầu nó tốt. Nếu vậy thôi mình chỉ cần hít thôi mình cũng thấy giảm stress. Và không những xả mà những nguyên liệu khác, ví dụ như húng quế nè, hoặc là lá chanh nè, hoặc là gừng, những cái nào mà có tinh dầu thì nó đều tốt hết. Có nghĩa là bây giờ là đội mình là ngồi hưởng hương hoa đó. Hít xả thôi là nó giảm stress rồi. Hít nhiều xả. Bây giờ cái việc đơn giản là ăn món nào đầu tiên cũng khó khăn nữa nè. Thiệt á. Hấp đi ha, hấp đầu tiên đi. Đúng rồi. Ai mượn vậy? Không, để người ta đi, mình không được ăn thì mình phục vụ. Kỳ Mình quá phục vụ để bộ cầm cho đụng cho xíu cái hồi liếm cái tay á. Thơm á, mình lấy cái thơm. Cái này là nghêu như thế này. Sau đó hớt miếng để như này. Giờ mình thua mình đâu có được ăn mấy món chính mà mình có quyền ăn mấy món phụ. Kỳ quá. Ngon quá. Nó giòn á. Cái mùi xả thì nó càng đi vô trong não, vô não. Quá tuyệt vời. Nhưng mà nó giòn, nó thơm, nó ngọt. Ăn đi. Ăn đi. Mình thua ai làm thế, mình ăn thơm thôi. vui nè. Thôi mà. Thôi ăn đi. Luật của chương trình là chỉ đội thắng mới được ăn. Thôi. Xíu nữa mấy vòng sau mà tôi mà thắng á. Không có chuyện lại à. Cái gì vậy? Đâu có. Ai mượn? Sao cứ làm những việc vô nghĩa hoài? Cái dạng mùi thơm xả mà tiêu nữa, nó cũng giúp cho cái mùi xả nó xông lên hơn. Đúng rồi. Nó là giòn ha. Nó mềm đúng không? Anh không ăn. Anh không ăn mà anh cảm nhận được. Ốc bu á. Nó cũng giống vậy đó. Tôi không ăn mà tôi có thể nói được nè. Giò sống á, nó tạo cái độ dai, cộng thêm cái nghêu của nó thì nó có độ dai. Chính xác. Nhưng mà cái vấn đề là người ta cần người ăn đó. Hiểu chưa? Người không ăn thì đừng nói, thằng đâu nói đó là chỉ trên lý thuyết rồi. Không phải lý thuyết mà mình cũng đã từng nấu rồi cho mình biết. Thôi kệ họ đi. Cái món này nó chua chua ngọt. Thơm á hả? Ăn nó giúp cho cái tạo cái kích thích vị giác. Tí nữa nếu mình thắng mình ăn sẽ ngon.
Phần nghêu với lại phần giò sống mà trộn lại nó rất là ngon, rất là giòn. Anh Phương thử không? Thôi bỏ đi. Nhưng mà vấn đề là nếu không có sả hấp lên thì nó không có dậy mùi cỡ đó. Nhưng mà nếu mà thực sự thật, nếu mà ăn mà không nói trước là cái này là làm với nghêu và không bỏ cái vỏ nghêu á thì ăn có biết là nó nghêu không? Có anh. Biết chứ, mình ăn mình biết chứ. Vẫn con không thấy mùi. Những người không ăn thì mới không biết thôi. Dạ đúng rồi. Bây giờ mình dùng món tiếp theo nè. Này đi Thượng Hoàng. Này đi. Trường đi. Ủa, để đây chi chờ. Để mình Đúng rồi, để bên đó đi. Không được ăn mà để gần bên đây khó chịu hơn. Thì đó. Thực ra thì ăn trường cũng nên dùng tay. Bây giờ có việc khó khăn, dành cái tuổi thanh xuân để nghiên cứu cắn chỗ nào. Dành cái tuổi thanh xuân để nghiên cứu cắn chỗ nào. Chỗ này nè. Sao đồ ăn của người ta mà tia hoài vậy? Dành tất cả thanh xuân chỉ để cắn miếng trường chả ớt. Có vẻ mềm nhỉ? Mềm. Ủa sao biết hay vậy? Mềm, thơm, ngọt, vừa chín tới. Xin mời. Và đừng ăn không nha, phải ăn kèm miếng tomato. Trời ơi, cắn là vô cái nó chua, nước nó ứa, cái mùi chua nó ứa. Thường bị nướng sẽ bị khô nhưng mà ở đây thì rất là mềm và không bị khô. Đúng rồi. Sả, mùi sả đúng là người dân có một người bạn nấu cái món gì mà có sả là khoái mê lắm. Và khi ăn rồi thì ra ngoài đều chê là dở hơn anh nấu quá. Mình nấu quá. Mà người đó hay bị stress lắm sao mà anh hay nấu sả. Mà người đó hay bị stress lắm sao mà anh hay nấu sả. Ôi ôi, nói ra làm chi? Nói ra làm chi? Nói ra làm chi? Ra là mình nấu cho mình ăn luôn. Quá, hay quá. Nhưng cái thịt ướp Mềm hả? Cái sả là nó thấm vô luôn á, sả nó thấm vô luôn đó nha. Thì đương nhiên bóp cỡ đó mà sao không thấm Thôi vô. chuyện của người ta. Kỳ quá thiệt. Sao chương trình năm sau mình đổi format được không? Khi nào mình ăn ở đây mình truyền hình trực tiếp cho người trong phòng coi đi. Ngồi trên bàn được chứ. Kháo á thiệt. Bây giờ dành cả tuổi thanh xuân để nghiên cứu là nên ăn món nào trước còn Ếch. ếch. Ếch nó mập ú. My God. Dành tất cả thanh xuân chỉ để ăn một đùi ếch thôi. Cái là những nhiễu số lần mỡ đó. Ăn cái đó nhiều là cholesterol nhiều lắm đó. Dễ bị stress hơn đó. Bây giờ cuộc sống người ta có hai điều ta hay nói là ăn cái này cái kia có thể bệnh nhưng không ăn là chết là chết. Mùi xả chủ đạo. Ếch á mà nó gặp sả hoặc là nó gặp cà ri là nó là số 1 ha. Trời ơi chán thiệt, nếu không ăn được món ếch này thì sống làm gì nữa. Mời. Đoạn này nó ăn trong điềm tĩnh quá ha. Ăn phải thưởng thức. Không phải vội vã được. Đúng vậy. Thường mà những cái món nào mà ướp với ngũ vị hương nó hay bị dậy cái mùi ngũ vị hương. Nặng quá đúng không? Nhưng mà không. Nhưng mà ở đây lại rất Nè, ăn miếng của dì hai áo tím đi, dì ba áo sọc. Thấy sao? Đúng ếch không? Nước mọng nước. Bùi của đậu phộng nè. đúng rồi, có mùi đậu phộng và đậu phộng xay ở trong đó nãy chung với lại đó. Cay ớt nữa. Miếng nữa đi. Bây giờ mình sẽ ăn món còn lại. Có nhiều nơi á, người ta ăn cái món này là ta cuốn á. Cuốn là trắng Đúng lắm. rồi, cuốn với mấy cái lá này nè. Thì bây giờ mình sẽ cuốn. Cái này ta gọi là khá lạnh. Cái này ta gọi là chu chặt. Ăn khế chả vàng. Cái này là gì? Tôi có một trái gì? Tôi có một trái thơm. Cái này gọi là bánh hỏi. Machita. Má ơi.
Thịt nó mềm, nước mắm nó vừa, rau củ nó giòn mà cái mùi sả, da chín là sả, quá tuyệt vời. Ngon quá, Machita. Mình phải cuốn như ảnh đi. Bà giống tôi nha, bà giống tôi nha. Mà để nó tăng thêm cái độ thèm thuồng và độ đau đớn bên kia. Nè, có kỹ thuật để lấy cái sả ra. Nè, để lên lấy cái ngón cái, ấn một lực nhẹ và xoay cả sả. Đó. Thấy chưa? Khi xay xong đừng bỏ đi mà để cho người ta hửi. Thịt ướp vừa quá. Ê, Tội nghiệp ghê. Đánh đồ này luôn cho Vương. Vương ơi. sả ngọt lắm á, ngọt. Tại vì nó có gì thịt này nó ngọt lắm á. Trời ơi, gia đình không có điều kiện hả Vương? Cũng được. Kinh tế nó vô cây sả hết rồi. Đúng rồi. Đúng rồi, tất cả phải nó con hòa quyện với nhau nó Đúng mới ra rồi. cái mùi á. Có hòa huyện. Cái ăn riêng nó cũng không mấy không? Đúng rồi. Có cái ngọt ngọt của mật ong á. Không, nhưng mà trong sả ngon hơn. Ngọt hả? Vậy là nó thấm cái mật ong của từ cái miếng thịt ra. Thấm vô hết trong cây sả rồi. Vậy để em ăn thêm miếng cây để chanh nha. Sao thấy sao? Ngon lắm thượng quan. Ngon không? Rất là mềm. Rau thơm nữa. Đặc biệt cái món này phải chấm là chấm lúng tay đó. Hát liền hả? Khác liền câu nãy, tin tôi đi. Tại vì cái chấm lúng đó là nó mang về sự đau đớn gấp bội lần cho người đối diện. Nè, con bé nó nè, chấm dành cái tuổi thanh xuân để chấm nè. Nhưng mắm không có mặn đâu. Trời ơi, trời ơi. Nhìn y chang cái đệ tượng đớp thịt bò. Cắn mới khúc đó là mới xà lách không. Mà kệ ta đi sao kỳ vậy ta? Thì cái người ta ăn thì kệ ta đi. Biết cái khúc nào xà lách không, khúc nào có thịt luôn. Chú gì kỹ, chú gì Kỹ luôn á anh Vương à. Bò mềm, ngọt, thanh. Như vậy là cái vòng đầu tiên cũng thỏa mãn về vị giác ha. Ăn những cái món này nó chủ yếu là sả thì nó tinh dầu tốt. Heo tím nấu ngon quá ha. Chị Heo Tím đã mang tới bữa cơm thân mật gia đình. Mặc dù có vài người ăn mà cũng có vài người nhìn, nhưng mà đó là quy luật, chúng ta không thể nào tránh khỏi. Bây giờ sẽ là nguyên liệu thứ hai, xin mời quý vị. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng hạt óc chó giúp chúng ta đối phó với stress tốt hơn, bởi vì nó giúp điều hòa huyết áp trong suốt cái quá trình chúng ta gặp stress. Nhìn những hạt óc chó ngộ nghĩnh mà xem, vừa ngon lành mà còn bổ dưỡng. Hãy nhanh tay bỏ túi những bí kíp nấu món ngon từ hạt óc chó bạn nhé. Món ăn thường gặp nhất từ hạt óc chó đó là salad. Nhưng hôm nay hãy cùng đầu bếp David Campbell biến tấu một chút với salad kẹo óc chó bắp cải tím nhé. Đầu tiên hãy cùng làm kẹo óc chó nào. Cho nước vào đường và đun cho đường tan chảy hết. Thêm óc chó vào đảo nhẹ cho đường áo đều bên ngoài hạt. Tiếp tục đun cho đến khi đường cạn rồi để nguội sẽ có hạt óc chó phủ đường như thế này. Bây giờ đến phần sốt trộn salad với tỏi băm nhuyễn, blue cheese, mayonnaise, tiêu xay, một ít giấm và whipping cream. Xay cho tất cả hòa quyện vào nhau. Bắp cải tím cắt sợi nhỏ. Đã đến lúc trộn salad rồi đây. Phần sốt kem béo ngày này sẽ giúp cho rau củ dễ ăn hơn rất nhiều đấy. Nhớ trộn thật đều để sốt ngập tràn bắp cải nhé. Vị tươi giòn, béo, chua và đậm đà từ bắp cải sẽ hòa trộn với cái ngọt ngọt, bùi bùi của hạt óc chó. Thêm chút hăng hăng của hành, có ai mà không thích một món ăn đầy đủ hương vị như thế này chứ? Tiếp theo sẽ lại là một món ăn khiến bạn siêu lòng, thịt heo bọc óc chó chiên giòn. Với món ăn này hãy ướp thịt heo với một ít muối và tiêu. Trong khi chờ thịt ngấm gia vị, hãy cùng làm phần bột áo bên ngoài. Cá cơm khô dầm cho hơi vụng, trộn cá cơm với bột panko bánh mì.
Tiếp đó cho hạt óc chó giã hơi vụn vào. Thêm trứng gà, lá quế băm nhuyễn. Trộn đều để trứng quyện cá cơm và óc chó. Lăn nhẹ thịt heo qua bột mì rồi nhúng qua hỗn hợp áo. Hãy khéo léo để óc chó phủ đầy miếng thịt nhé. Chảo đã nóng rồi, chiên thịt thôi. Nhìn miếng thịt vàng trông ngon mắt chưa kìa. Bí quyết để món ăn chiên không ngán đó là một vắt chanh như thế này. Cắn một miếng thịt, đầu tiên bạn sẽ cảm nhận được hạt óc chó giòn thơm và chút mặn mặn từ cá cơm. Tiếp đó là những sớ thịt chắc ngọt ngon lành. Tất cả hòa quyện tạo nên một hương vị khó quên. Hãy cùng làm quen với một loại pasta mới, farfalle hay còn gọi là mì nơ. Đầu tiên, đầu bếp David Campbell sẽ hướng dẫn làm sốt pesto óc chó nhé. Đem óc chó giã nát đi làm sốt cùng với lá quế tây. Xay tất cả với dầu ô liu cho sệt lại. Sau đó cho thêm phô mai cắt lát, tỏi nguyên tép, nêm chút gia vị, nước rồi xay tiếp cho tất cả nhuyễn mịn. Pasta theo đúng phong cách của người Ý là nấu sao cho mì vẫn còn một chút hơi dai ở phần lõi. Mì không quá cứng và cũng không quá mềm. Thịt gà sau khi luộc với một ít lá thơm thì cắt thành miếng nhỏ như trong món salad. Bây giờ hãy trộn mì nơ vừa chần với sốt pesto óc chó. Đảo nhẹ tay để mì không bị nát nhé. Tiếp đó là phần thịt gà cắt nhỏ và cà chua bỏ lò. Trộn đều. Bào thêm phô mai và rắc ít lá quế nữa là xong rồi. Những miếng mì nơ dai mềm được phủ đầy sốt béo thơm nồng nàn. Thỉnh thoảng lại có thịt gà tươi ngọt và cà chua thoảng mùi khói. Ôi ôi, ngon quá đi thôi. Cuối cùng nhưng không kém phần hấp dẫn chính là bánh cà rốt hạt óc chó. Đầu tiên hãy cùng chuẩn bị hỗn hợp ướt nào. Đánh tan trứng gà, vừa đánh vừa thêm dầu ăn vào. Thêm một ít vani và đánh đều cho hỗn hợp mịn mượt. Để làm món này, cà rốt phải được bào sợi nhuyễn. Hạt óc chó băm bằng dao để hạt chỉ vừa vụn như thế này. Giờ là phần hỗn hợp khô với cà rốt bào sợi, hạt óc chó, bột mì, đường nâu, bột nở, hỗn hợp bột quế, bột gừng. Cuối cùng là bột baking soda. Phần cà rốt và óc chó có thể sẽ khiến bạn hơi chùng tay, nhưng nhớ là phải trộn cho tất cả hòa quyện vào nhau. Đã đến lúc hai hỗn hợp khô và ướt gặp nhau rồi. Trộn thật nhẹ nhàng nhưng dứt khoát, cho đến khi không còn thấy bột rơi thì mới cho bánh vào cùng. Dàn nhẹ cho mặt bánh thật mịn màng rồi đem đi nướng nha. Nhìn ổ bánh là đã thấy ngon lành rồi. Trong lúc chờ bánh nguội hẳn thì cùng làm topping cream chanh dây nào. Có bạn nào muốn thử phết kem cùng đầu bếp không? Cắn một miếng bánh, bạn sẽ rất thích thú với phần bột tơi xốp. Xen lẫn là những miếng cà rốt sần sật và óc chó giòn giòn. Thêm chút béo ngọt từ kem, rồi cân lại ngay với chanh dây chua đậm. Kết thúc đại tiệc mà tuyệt vời như vậy thì lo cho cân nặng của đội thắng ghê. Muốn ăn thì lăn vào bếp, hai đội phải thật nỗ lực mới giành được món ngon nha. Bây giờ là trò chơi thu hoạch óc chó. Rất đơn giản. Một người thảy óc chó vào rổ, người còn lại đeo rổ để hứng. Và sau đó mang về cho cái người đợi ở nhà. Tách đội nào trong vòng 3 phút tách được nhiều, chúng tôi sẽ cân ký. Có ký có tiền. Trời ơi, có ký luôn ha. Bây giờ đội nào chơi trước nè. Khéo léo đi, phụ nữ khéo léo chơi trước đi. Chơi công bằng. 3, 2, vô. Thắng chơi trước. Ủa kìa vậy? Chương trình này nó kỳ lắm. Cái âm nhạc chuẩn bị. Bắt đầu. Rớp rồi đó. Tiếp. Thử thì hay lắm. Chui quá. Thử thì hay lắm. Thử thì hay lắm. Thử thì hay lắm. Trời, không lẽ không có trái nào trời.
hột rồi sao cân. Chết chưa? Rồi đại đi cái hàng đi. Đấy. Rồi. Bé này được cái nó cũng không thay đổi chiến thuật ha. Quăng 3 hộp vô chỗ đi. Thôi con không được đâu. Trời ơi, tôi là nữ thần game show này, tôi chỉ cho. Trợ giúp để tôi vừa trợ giúp. Ây da, bánh bè phải phối hợp với bánh bè ngồi chỗ vậy con. Nè. Thấy chưa? Ra hết rồi. Đâu có làm đâu. Tính luôn. Sao đó mà lát trừ ra hộp. Đó, quăng 3 cái vô chỗ thế nào cũng dính à. Con bé nó vẫn không thay đổi chiến thuật. Nãy giờ được nửa lạng chưa? Này á. Trời ơi. 10 9 đừng đi chạy nó 7 6 5 4 3 2 1 rồi sẵn sàng chưa? Từ từ bình tĩnh gì đâu phải căng thẳng vậy. Chưa. Bắt đầu 3 phút. Cờ đứng ngửa. Đó được rồi đó. Cao quá. Dở đó. Hay quá. Cái đầu chọc nhiều khi có lợi quá ha. Giỏi quá à. Nghiêng chút xíu. Giỏi quá à. Biết sao dành chơi dành thảy không? Dẫn con đi chơi nhà banh á, chọi hay chọi lắm. Và chọi cũng hay vô lắm. Này là đây là anh Dương là dắt con đi mà con thảy bổ hứng nè. Biết sao em chọn này không? Em dắt con em đi con em chơi em còn cái nó không á. Tôi thấy cái này giống dắt con, này giống siết thú á. Từng. Vô. Hay quá. Good job. Đẹp. Không chừng cái đội này không cần cân luôn á. Nhìn là biết ai nhiều hơn rồi. Sau 3 phút chúng tôi đã dẹp cái cân qua một bên. Vì cảm thấy không cần thiết nữa. Nhìn cũng được biết rồi chứ cân gì nữa, đúng không? Cân chi cho nó thêm sự đau đớn nữa. Ở vòng này đội bước vào đời tiệc còn nói gì nữa? MTV. Lên cơm. Chúng ta cùng đi châu Âu. Quá dữ dội. Wow. Món đầu tiên là salad đi hả? Salad đi. Cái bắp cải nó giòn, nó béo mà. Trái cũng giòn mà nó có áo đường ngoài là lạ ha. Như kẹo vậy ha. Đừng hỏi. Cái vị béo á nó kết hợp mà với cái vị ngọt của cái ốc chó được hên qua đường á, nó rất là ngon. Cái thứ hai nữa nó giòn trong miệng là bởi vì cái bắp cải tạo cảm giác rất là phấn khích. Mới tới Paris à? Đúng rồi. Nhưng mà cái vị nó lạ lắm nha. Tại vì salad nhưng mà lại ăn ngọt á. Đúng rồi. Nhưng mà mới lúc đầu á ăn hạt ốc gió vào á thì nó cảm giác hơi bị gợn gợn. Nhưng mà lúc mà cắn rồi mà nó ra cái chất ngọt rồi á thì nó lại ngon. Cái mâm này của mình cảm thấy nó hơi gọn đúng không? Gọn nhưng mà nó sang trọng. Mâm này nó tay hiểu không? Không Đúng rồi, chính quý xác. tộc á. Có người ngồi đuổi rùi nữa đã không? Đứa người thằng Hoàng ăn luôn á. Thứ hai là chúng ta sẽ dùng cái món Này để thượng Hoàng. để bên đây thắng người ta chọn. Nó kỳ quá hả? Mình sẽ dùng đây, mình thử nha. Cái chừng rớt.
Không có đâu. Chờ đợi. Anh lấy miếng này nè. Rồi háo khoáng nặng chánh nữa đó. Rồi được rồi. Nhiều Đó. quá. Đây. Chua đó. Lớp bột ở ngoài. Vừa. Cái thịt vẫn còn thơm. Cái lớp mỡ mỏng bên ngoài là thịt không khô. Hai ốc chó áo ở ngoài vàng giòn, vị lạ. Quay vậy. Cái chữ nó rất là có lợi, nó tiết chế cái nước miếng tiết ra. Thì ra giờ mới biết đó ha. Tức là thay vì mình nuốt thì mình nói chữ để người ta không thấy mình nuốt. Tại đã kinh qua rồi. Mới hồi nãy hả? Thịt heo là được bọc một lớp áo muối, cho nên là nó sẽ không tạo cho cái việc mà mình ăn nhiều ốc chó nó sẽ bị ớn, nó bị béo quá thấy không? Cho nên là nó trung hòa lại rất là dễ chịu. Béo á, món này béo lắm á. Hôm nay mình có phải bè cho nhiều bài hát không? Dạ dạo này em quê cũng nhiều em show nên cũng bè nhiều bài lắm anh. Nên cũng cần được ăn để có thêm dinh dưỡng. Trời ơi, thấy tội quá, thấy thương quá. Tiếp theo là mình dùng cái món á, pasta. Ngon quá, cái vị nó đặc trưng quá luôn á thiệt. Qua tới Italia rồi nè. Ngon. Ngon. Thơm. Đủ vị. Ốc chó. Quế. Pasta thì mềm. Mình nhờ mùi quế đó. Pasta mà mềm vừa phải. Mình nói Cái này rất là mềm, hòa quyện với lại Thịt gà phải không? Thịt gà phải không? Rất là ngon. Không mà ngon mà, ngon, vị nó rất là ngon. Bây giờ tới ý rồi đó. Tức là bây giờ như thế này, cùng là đồng nghiệp với nhau, mà một bên thì sung sướng, một bên thì đau đớn, tuyệt vọng, cầu cứu tất cả khắp nơi, nhưng mà không ai đói hoài. Thì bây giờ mình nên gọi là đưa ra một thử thách gì đó để họ thực hiện rồi họ cùng ăn với mình cho nó vui, bởi vì cái món đó cũng kinh điển lắm. nãy giờ là mọi người tiêm món này Món đó rồi, nãy giờ. Bây giờ hát một đoạn đó mà 3 giọng đi, 3 giọng bè đi. Sống tình đi. Sống tình bài của nhóm người ta, kỳ quá. Cướp chén cơm mình áo của người ta. Kéo cái dĩa này qua lại. Không bè, kéo dĩa này qua lại. Không hát rồi tôi kéo dĩa này qua Khoan, lại. tụi em đang suy nghĩ mà, để đó. Anh Tuấn sẽ phụ bằng cách là hát bài chính. Bài gì anh? Còn Thư Sau Lắng Mọc Rồi Hè. Ủa, em đâu có thuộc lời đâu. Chứ thuộc bài gì? Ủa, cái nhóm gì không biết thuộc bài gì hết trơn vậy? Bài gì? Bài gì lối ra Trai gì đó, chàng trai gì lối đó. ra. Đứa nào phải. thu qua đông tới cho lòng nỗi yêu quạnh. Cô đơn chiếc lá úa phai trong chiều hoàng vắng. Lâu quá kéo dĩa bánh qua đây lại. Kéo dĩa bánh lại. Rồi hát sống tình luôn đi. Quyết định vẫn gọi là sống tình. Hồi vẫn quay lại sống tình. Cướp chén cơm người ta hay gì á. Ê, tính ra nhóm mình hôm nay cũng ít bè ha. Hát đi trời. Đang suy nghĩ bài gì được. Nhóm gì chương trình bữa sau đừng mời mấy nhóm về nhà nha. Chơi cũng dở Em mà. thanh thuộc bài gì em hát bài đó rồi, chị bè thôi. Bài gì hát sống tình của anh đi. Dẫn chương trình. Đất nước chọn niềm vui. Vô. Hồi toàn tháng nao nước đất nước, ta muốn bay lên xây ngắm sông núi hiên ngang, ta muốn reo vang hát ca muôn đời Việt Nam, tổ quốc anh hùng. Không, nói chung là đã có hát rồi, tại vì mình chưa tập trước thì đội mình thích không? Hả? Không thích thì khỏi ăn vậy thôi. Chán thiệt á. Chơi kỳ thiệt luôn á. Bây giờ món đỉnh cao. Trời ơi. Còn cái bánh này nó dẻo nha. Cái hạt nó giòn bên trong, mà cái kem ngoài nó mịn, mà đặc biệt là cái vị chua nó thúc đẩy
Nó có vị Vị bánh. hơi giống cái nhân của bánh trung thu á. Gì trời. Bánh trung thu á. Bánh trung thu á. Chán liền đó. Đang ở châu Âu. Trung thu thập cẩm hay là đậu xanh anh? Cái cà rốt, cái ốc chó nó ngon như vậy mà chỉ có bánh trung thu, chán thiệt. Kiếm mà có hộp vịt muối chẳng không? Nó vậy lên là nhờ có quế, cho nên là nó làm cho hòa quyện hết tất cả, chẳng hạn như là dừa cà rốt ở ngoài là nó như chanh dây. Chanh dây, sốt Cho chanh nên dây nó nữa. làm cho cái vị chua Kem chanh nó dây. đẩy vô, vị ngọt nó đẩy ra, hai cái nó kết hợp lại với nhau. Đẩy qua đẩy lại. Nhưng mà ngon, rất ngon nó cái ruột bánh này đó. Nó vừa, nó không có bị ướt mà nó lại không bị khô quá. Đúng rồi. Cũng bánh cà rốt luôn. Rành quá ha. Cái vòng này mà không được ăn cái bánh này thì Nó xuất sắc, bánh này quá xuất sắc. Bánh này ngon. ông Tây ông làm mà. Lát ra nói chuyện ông hỏi ông làm mấy món, hỏi nhà ở đâu, xin miếng bánh gì ăn. Chắc người Pháp hả? Pháp người Anh. Ừ? Người Pháp hay là người Những Anh? người thì cũng người thường thôi. Bonjour de Joseph. Number one. Yeah. Rồi. Như vậy là cái vòng này thì ăn nó nhẹ nhàng mà nó thời thượng. Đúng rồi. Nó thưởng thức. Quý tộc. Quý tộc. Thì các bạn cũng đã có cơ hội để trình diễn rồi, nhưng mà các bạn đã bỏ qua đi một cái cơ hội mà các bạn nghĩ rằng là chỉ là đơn giản, nhưng không. Khi lên sóng truyền hình, khán giả sẽ suy nghĩ: ủa nhóm bè gì mà hát Trung Quốc vậy? Ủa rồi bè ca sĩ rồi sao? Thì khán giả sẽ quay lưng lại với các bạn. Thôi, cũng thông cảm vì tinh thần của bạn chưa ổn định sau cú sốc. Thảy hạt ốc chó vừa rồi. Chúng ta sẽ đến với nguyên liệu tiếp theo ở vòng chơi thứ ba. Trong cơ thể, chất bột đường có vai trò là kích thích bộ não tiết ra cái hormone vui vẻ là serotonin. Nó sẽ giúp cho cơ thể chúng ta thư thái, dễ chịu. Chúng ta hãy sử dụng thực phẩm nguyên cám, ví dụ như là gạo lứt hoặc là đậu đỗ nguyên hạt. Nhờ cái lớp vỏ lụa bên ngoài mà cái chất bột đường bên trong đậu xanh sẽ được hấp thu một cách từ từ, giúp cho đường huyết chúng ta ổn định trong một thời gian dài để đối phó với stress tốt hơn. Đậu xanh không những giúp giảm stress mà còn đem đến các món ăn thơm ngon vô cùng. Chờ xem đó là món gì nào. Hãy cùng khai vị với một món ăn vừa quen vừa lạ nhé. Cho đậu xanh nguyên vỏ đã ngâm qua đêm đem đi luộc chín, vớt ra để ráo rồi cho vào máy nghiền nhuyễn. Ta-da, xem mịn chưa này. Khoai tây cũng cần luộc chín và tán nhuyễn nha. Cho đậu xanh và tô cùng khoai tây, thêm hành tây và ngò cắt nhuyễn, ít bột nghệ, tiêu, muối rồi trộn đều cho hòa quyện. Cùng xem đầu bếp của Thiên Đường Ẩm Thực tạo hình nhân burger đậu xanh nhé. Áo nhân đậu với một lớp bột rồi cho vào chiên vàng mắt. Ta-da, hấp dẫn quá đi thôi. Giờ thì cho nhân đậu và bánh mì burger thôi nào. Hồ biến, đẹp quá đi. Món burger đậu xanh cực kỳ dễ làm nhưng lại rất thú vị đó nha. Lớp đậu xanh mềm mịn béo bùi, cắn vào một cái là mê ly cho mà xem. Quá giảm stress luôn đúng không nào? Nhìn những phần nguyên liệu tươi ngon như thế này, bạn có đoán được đây là món gì không? Cho đậu xanh đã ngâm qua đêm đi luộc chín. Tán đậu xanh còn nguyên vỏ cho thật mịn nhé. Cho đùi gà vào tô, thêm ít muối, ngũ vị hương, tiêu, nước tương, rồi massage đều cho thấm vị. Cho gà vào khay, rưới sốt ướp lên trên rồi đem đi nướng thôi. Wow, vàng giòn thơm phức luôn nè. Xé gà thành từng miếng nhỏ như thế này nhé. Nhìn thèm quá đi mất. Bây giờ thì cho gà xé vào xôi, bọc lại như thế này. Đừng quên bọc đậu xanh ở lớp ngoài cùng nha. Tròn tròn xinh xinh luôn nè. Lăn đều qua bột mì, trứng, bột xù rồi đem đi chiên thôi. Trời ơi, chưa chi mà căn bếp đã tràn ngập mùi thơm rồi. À, viên xôi chín vàng bắt mắt quá kìa. Rưới mỡ hành lên đậu xanh bọc xôi gà rồi nướng rít. Cảm nhận cái giòn thơm của lớp vỏ, cái dẻo dẻo của phần xôi, thêm cái ngọt bùi của thịt gà, thêm nước sốt vừa ăn tròn vị nữa thì ôi thôi, ai mà có thể chối từ. Ai mê cà ri thì giơ tay lên nào, có ngay món ngon giảm stress cho bạn đây. Cắt thịt bò thành những khối vừa ăn. Hành tây và cà chua thì cũng cắt nhỏ như đầu bếp nha. Cắt khúc ngò, cắt lát ớt sừng, đập dập xả rồi cắt thành từng khúc dài. Đừng quên khoét cà rốt, khoai tây thành những viên tròn xinh xắn nha.
Cho bò vào đảo đều với ít dầu cho đến khi săn lại. Thêm tỏi băm, hành tây, lá cà ri tươi, sả, bột cà ri. Đảo thật nhanh tay cho dậy mùi thơm nhé. Cho cà chua, ngò, ớt sừng, thêm ít đường rồi đảo đều cho hòa quyện. Đã đến lúc cho đậu xanh nguyên vỏ đã ngâm mềm vào rồi đây. Đậy nắp một lúc rồi cho tiếp khoai tây, cà rốt vào. Thêm ít nước mắm, nấu cho đến khi chín mềm là hoàn tất. Món cà ri bò nấu đậu xanh hội đủ hương vị tuyệt vời như vậy sẽ khiến cho những căng thẳng của bạn tan biến trong vòng một nốt nhạc. Món ăn này mà dùng nấm nước vần trắng nữa thì trời ơi, đúng là số dách luôn. Đãi tiệc đậu xanh đã sẵn sàng, nhưng chỉ có một đội được ăn thôi. Chờ xem là ai nào. Hiện tại trên bàn có 1, 2, 3, 4, 5, 6 vật dụng. Không biết để làm gì. Thì bây giờ sẽ có một câu hỏi. Đội nào biết giơ tay giành quyền trả lời trước. Đúng thì được ưu tiên chọn cái vật dụng. Bàn giảm nhịp tim, nhịp thở khi đang trong tình trạng stress. Đúng hay sai? Sai. Sai. Đáp án chính xác. Vì lúc đó thở nhanh, tim đập nhanh giúp tăng lượng oxy đến não và các cơ quan quan trọng khác. Không chỉ vậy, nồng độ đường trong máu cũng tăng cao, các cơ cũng căng. Tất cả đều chung mục đích giúp bạn sẵn sàng đối phó với stress. Ví dụ như chạy trốn khỏi nguy hiểm. Mời đại diện lên chọn. Hãy chọn con số yêu thích. Số 6 đi hả? Số 6. Rồi mời về vị trí. Chọn vậy được rồi. Số mấy? Số mấy? Số 1. Số 1 đúng không? Đây số 6 đúng không? Người đâu? Oh man. Ở đâu hả? Dùng đũa gấp. Bây giờ quy định của chương trình trong một khoảng thời gian là 3 phút. Đội nào gấp được đậu từ chén sang dĩa nhiều hơn chiến thắng. Nhưng mà mỗi lần chỉ được gấp 1 hạt. Nếu số 6 nằm ở đây là tươi xanh. Trời, cái này sao gấp? Quy định là gấp. Tôi sợ nhất là cái bự thôi. Sự may mắn sẽ đến với đội nào, đội đó sẽ nhận được 10 triệu. Đơn giản vậy thôi đúng không? Cái này sao gấp? Số mấy? 3. Rồi, loại cả hai đội đều không được đũa. Số 1 bên đây đúng không? Sáng ra đường bước chân phải trước hay chân trái trước? Nhiếp rồi, nhiếp rồi. Nhiếp hai đũa. Nhiếp một đũa thôi. Hên quá. Rồi đũa Hàn Quốc. Đũa Hàn Quốc. Đũa Hàn Quốc. Đũa Hàn Quốc đúng không kìa? Đũa Hàn Quốc Hơi nặng, dễ. hơi nặng. Chúc mừng ha. Cho mấy ly trà sữa mấy đứa ơi. Thời gian 3 phút bắt đầu. Chưa hả? Chưa thôi. Mỗi lần một hạt. 3, 2, 1 bắt đầu. Trời, đũa mày thua người ta hả? Sao thua được? Rồi, bên đây nhanh vậy. Trời, bên đó rảnh kia không? Rảnh thời gian ngồi selfie luôn kìa. Sắp thua không lo, trời ơi. Sắp thua không lo. 3, 2, 1, hết giờ. Rồi. Đúng 3 phút. Đây, của đội mình, Cadillac 338. 338 gram. Thèn 10 triệu đồng chứ không phải chơi. 1.000 đó nha. 341.
Trời ơi, hơn có 3 nút thôi đó hả? 338 341 38 39 40 41. 10 triệu đồng đã thuộc về đội của Thiên Vương MTV. Đây là vòng thứ 3, thấy đồ ăn không? Đầy đủ màu sắc và hương vị. Nhưng không dừng lại ở đây, chúng ta sẽ chào đón một món ăn được chế biến 3 phút ngay tại đây dưới bàn tay khéo léo của chuyên gia về ẩm thực đầu bếp Thượng Hải Cẩm Thiên Long. Chưa? Ghê lắm hay giỡn? Giờ anh ăn món gì trước nè anh Long? Ở đây mình có 2 món khai vị, đó là cái món mà gà bột với lại đậu xanh, với là món burger. 2 cái đó cái nào mình ăn trước cũng được. Giờ làm sao lấy được người ta? Trời, bé nó hiểu chuyện ghê thiệt. Đây, đây đó. Ngon quá. Lớp ở ngoài thì giòn, ở trong thì dẻo. Lớp gà thì thơm, vị hành phi rõ ràng, ngon. Món này giống anh em mình. Sao vậy? Ngoài nó cứng cáp, nó sần sùi, nó thô ráp. Cắn từ từ vô lớp trong nó càng mềm, càng ngon, đúng không? Chính giữa là ngon nhất. Đau. Rất là ngon bởi vì cái lớp đậu xanh bên ngoài nó mix với lại cái lớp ở giữa, nó tạo thành một cái tổ hợp. Nó giòn giòn mà nó có béo không? Nó hòa quyện vào với nhau. Hòa quyện với nhau. Tổ hợp rất là hay. Hay quá. Mấy cái nhóm bè mới hiểu được cái tinh thần đó. Đúng rồi, em hiểu cái từ hòa quyện đó. Giờ mình ăn món gì nữa? Tiếp theo là món burger đậu xanh. Cái vỏ bánh thì vẫn là bình thường, nhưng mà là thay vì là cái nhân là bình thường là gà bò thì mình sử dụng đậu xanh. Cái món này mình có thể ăn chay được. Không có cái gì mà stress cho bằng mà nhìn mà không được đụng vào, không được sờ, được chạm. Rồi mình dùng một miếng khoai tây chấm nhẹ đây nè, quết nhẹ đây nè. Tôi thích cảm thấy chấm nhẹ sẽ làm thì mình chấm nặng nè. Wow. Ôi béo. Wow. Tôi nhìn quá nhỉ. Tôi nhìn quá nhỉ. Hải bạc. Nhìn hoài vậy. Đừng có nhìn nữa. Ngại miệng quá ha. Không biết sao ăn luôn á. Mình làm cùng lúc đi cho nó có sự đồng điệu nha. Tổ hợp, mình mới nói tổ hợp mà Châu Kỳ. Căng lắm, ăn mấy món này phải tập trung dữ lắm. Người ăn thì tập trung ít mà người nhìn thì tập trung nhiều. 3, 2, 1, chạp. Chạp. Ngon anh. Ngon. Cứ tưởng là đậu xanh nó sẽ cứng nhưng mà Đúng rồi. nó rất là mềm luôn. Là chỗ đó đó. Mềm béo thơm, rau giòn. Nên mới biết là nhân đậu xanh có thể làm được với nhiều cái tác dụng như vậy. Giống bánh trung thu không anh? Nhân đậu xanh. Cái này thì khi mà mình làm ở nhà mình có thể bỏ thêm là nấm hay là các loại rau củ nào mà mình thích vô nữa để tăng thêm cái hương vị không? Bỏ thịt bò thêm được không? Mình đẩy cục đậu xanh ra. Đó là chủ đề thịt bò. À, đó là thịt bò bậy quá. Ôi trời ơi. Cà ri bò mà nấu đậu xanh chán thiệt chứ. Cho mượn cái chén này, tại trước sau Dũng đâu có dùng đâu đúng không? Cà ri bò nấu đậu xanh. Trời ơi trời. Mát lắm á, thiệt ăn này khỏi đợi nón luôn á. Nè. Cái việc đầu tiên mình cảm nhận được là mùi cà ri. Hóc nè. Đường phỏng. Diễn thôi, diễn cho mấy người thèm thuồng đau đớn em thôi nè. Chứ thực ra đâu có nóng. Rồi, bò mềm thơm mà cái đậu xanh nó béo, cái nước gì nữa.
Đậu xanh rất là ngon. Ừ. Không ngờ là nấu cà ri đậu xanh rất là ngon nha anh. Wonderful hả? Wonderful Cộng thêm có vị the của ớt, cho nên nó rất nó dậy mùi thêm nữa. Đậu xanh đó chính là cái xúc tác vậy đó. Rất là ngọt, nó làm ngọt cái nước. Ngon quá. Xuất sắc quá, món này xuất sắc quá. Nhưng chưa dừng lại ở đó. Dạ. Món 3 phút đúng không? Món ngon 3 phút. Trong thời gian chúng ta thưởng thức sự ngọt liệm của đậu xanh, sự đau đớn từ đối phương, thì anh Long sẽ làm một món ngon gọi là dessert. Xin mời. Món tráng miệng ngày hôm nay thì Long làm là cái kem đậu xanh. Trời ơi chán thiệt chứ, làm kem đậu xanh. Ở đây thì là đậu xanh là mình đã nấu với lại kem sữa rồi để là tạo nên cái nền cho cái phần kem của mình. Chờ thiệt. Nitơ lỏng hả? Này nitơ lỏng. Tới bây giờ Long nhờ một chị bên này. Một lát nữa là Long sẽ tặng cho một viên kem cho việc đổ vào giùm Long. Có quyền lực ghê không? Lát sẽ tặng một ly kem túi không cho. Thấy được không anh? Cái này không thấy được gì cả. Đẹp chỉ quá cảm ha. nhận trên tay thôi. Lạnh đúng không? Cái độ nặng của tay ha, chừng nào tay nặng thì Mình sẽ quậy cho tới khi mà nó thấy độ nặng là khói lạnh đó. Kem đậu xanh. Trời ơi, có khí nitơ để khỏi chai tủ lạnh ha. đúng rồi. Đỡ ghê. Với lại cái mình làm cái này thì mình sẽ không sử dụng chất bảo quản. Mấy cái kem mà mình ăn nó hay có chất bảo quản nó không tốt cho sức khỏe. Còn cái này mình làm mình ăn liền luôn. Trời ơi, ăn ngon, say ngon xong giờ còn ăn kem nữa. Chán cuộc sống gì mà quái dữ vậy đi. Làm sao vượt qua nỗi đau này để trời ơi, đội bên kia ơi. Cái kia là macabada hả? Hạt hạnh nhân. Nhân ơi. Nói cho vui thôi chứ ai chả biết đây là hạnh nhân. Nhưng mà thật sự cũng không biết macabada là gì. Ngọt vừa phải, đậu xanh béo, hạt giòn, trái cây chua. Nó hòa quyện lại với nhau. Hòa Huyền. Còn cái này thì mình bỏ bánh vô cho tất cả các đội mình ăn chơi thôi. Bỏ cho bánh nó đông lại nè, nó giòn lên hả? Vậy hả? Em bỏ thử nha. Thôi, đầu bếp hả? Đẹp quá ha. Cái đó gọi là miếng ăn ân huệ đó cưng. Xong rồi mình thở ra. Thử đi. Thử rồi. Lần, để luôn, lại. Cái này thở bằng mũi mới đẹp. Như vậy là cuối cùng ở vòng này họ không được ăn, nhưng họ cuối cùng vẫn ăn. Họ đã vượt qua những đắng cay, những stress của cuộc đời. Có cái này nãy anh đầu bếp Phước tặng em bộ. Ok, tha thứ một lần. Cái kem đậu xanh này giống như là nhà làm á. Cái hạt đậu xanh với cái vỏ đậu xanh nó quyện mà nó thơm mùi. Bùi, có bùi. dừa, có whipping. Chưa hết, ăn vậy chưa đủ, vẫn còn một cái phần nhỏ nữa đến từ ASEAN của Việt Nam. Đó chính là tiết mục hoành tráng kéo dài 175 phút đồng hồ. Nhanh mà ngon. Đến hẹn lại lên, hai món nhanh mà ngon nào sẽ lại lên sóng đây. Các tín đồ của phở đâu rồi? Hãy cho chương trình thấy cánh tay của các bạn nào. Món phở trộn gà lá chanh hôm nay chính là dành cho các bạn đấy. Đầu bếp thượng hạng Phan Thắng Thái Hòa sẽ chuẩn bị các loại rau thơm để trộn nhé. Giờ thì lấy bánh phở đi trần thôi. Nhớ là chỉ đậy nắp khoảng 3 phút để bánh phở mềm nhưng vẫn dẻo dai. Giờ thì vớt phở ra cho ráo nước, trộn với gói gia vị và một xíu dầu để các sợi phở không bị dính vào nhau. Trộn phở thì còn gì ngon hơn là bộ đôi tương đen tương ớt, vắt thêm chút chanh nhỉ, khuấy đều để tất cả hòa vào nhau. Viên hành tím nguyên củ trong chảo cho thật thơm thì thả thịt gà đã ướp vào, chiên cho gà vàng đều hai mặt. Nhìn những miếng gà cắt nhỏ vẫn còn mềm mọng trông ngon lành quá đi. Một vắt phở, một ít ớt sừng cắt sợi,
một ít ngò gai và lá chanh, rưới một phần sốt và trộn thật đều. Tiếp đó là giá trần sơ và thịt gà cắt nhỏ, rưới thêm phần sốt còn lại, thêm một ít hành phi đậu phộng nữa là ăn được rồi. Những sợi phở thấm đều gia vị, ăn kèm thịt gà rồi thoảng chút vị lá chanh, chắc chắn sẽ khiến bạn mê mẩn cho mà xem. Các bạn khán giả chắc chẳng còn lạ gì cách ăn mì giòn bóp vụn. Nhưng hôm nay chị Thái Hòa sẽ giới thiệu một phiên bản khác ngon hơn gấp bội trong salad mì giòn nhé. Cắt sợi tất cả các loại rau củ, chân sơ nấm kim châm và cải xanh cắt nhỏ, vớt ra để ráo, hành tím và tỏi phi thơm. Trộn phần hành tỏi phi này với gói súp sệt, một ít tiêu và một ít bột nêm trong gói mì. Đem thịt bò cắt lát mỏng đi áp chảo, rắc chút bột nêm cho bò đậm vị, rồi lật lại để bò vàng đều hai mặt. Bò vừa chín tới thì cắt sợi nhỏ. Bây giờ thì trộn salad thôi. Nào là thịt bò, cải xanh và nấm, ớt sừng cắt nhỏ, nào là sả cây cắt nhỏ, cà rốt cắt sợi rồi lại rau thơm. Rưới sốt và rắc thính lên trên. Hãy trộn đều tay cho tất cả áo đều nước sốt nhé. Mì lẩu Thái bóp vụn rắc đều lên trên salad. Trộn thêm lần nữa là hoàn thành rồi. Món salad đầy chất xơ, lẫn vào đó là những miếng mì giòn tàn đậm đà, thỉnh thoảng lại có thịt bò ngon mềm. Ăn chơi cũng vui mà khai vị thì càng ngon lành. Muốn ăn thì lăn vào bếp ngày cuối tuần này đi các bạn khán giả ơi. Thời gian để thực hiện món ăn này là rất ngắn. Mong các bạn hãy tập trung. Món ăn này vô cùng đơn giản, không có gì khó khăn hết. Bắt đầu. Thiên Vương sắc ghê không? Ô, ô, ô. Every day I'm shuffling. Rảnh biết làm gì. Chuyên nghiệp quá, chuyên nghiệp quá. Ta vui chơi chẳng cần biết ngày mai ra sao, ta kệ ta. Trời ơi, tự sướng hoài, sống ảo hoài. Dao gì đâu mà cũng cuồn dữ vậy, sắc mỏng không có được. Cuồn quá hả? Đây. Anh liếc giùm em đi. Hai mươi giây còn lại. Trộn đều nha. Ba, 2, 1, hết giờ. Mời đây. Cầm giùm, lấy giùm tôi đuổi đi Minh. Bây giờ là giây phút đau đớn nhất cuộc đời của tôi. Phải thử những món ăn mà tôi không biết tôi sẽ đi về đâu. Mì giòn, rau củ quả giòn, hay là thính như này rẻ lắm hả? Nhiều quá ha.
Đau đớn phải đau đớn chung chứ. Nè, từ hưởng ăn mình đi. Nghe mùi thính không mà. Bên đây mì giòn giống bên đây. Bên đây hơi bị lạc do trộn không đều. Thính thì không nghe mùi luôn, vậy là quá ít thính. Bên đây á thì cái vị cũng được, nhưng mà quá nhiều thính, mì như nhau. Như vậy là hai đội bây giờ là huề nhau rồi, nhưng phần quà chỉ có một. Phần quà chỉ có một thôi, chúng tôi sẽ liên hệ với ban tổ chức. 2 phần quà dành cho hai đội, xin chúc mừng. Hiện tại ban tổ chức cũng như nhà tài trợ đã để sẵn mì ở ngoài cửa cho các anh chị. Chúng ta chỉ cần xong ở đây chào quý vị khán giả xong là lấy mì về cho gia đình dùng. Ai mà không dùng hết thì livestream bán trên. Người đâu? À, thua cũng được hả? Thua cũng được, chứ không để người ta phân bì sao? Đây, phần thưởng đặc biệt của chương trình. Còn đây là mỗi đội, mỗi thành viên sẽ được 1 năm sử dụng miễn phí. Cảm ơn các bạn ngày hôm nay đến với chương trình. Thấy chương trình mình sao? Quay trở lại mùa này thấy sao? Vẫn no say, vẫn vui, vẫn sướng. Lại có tiền đem về. Bên đây là đầu tiên đến với chương trình, thấy mùa này sao? Thế hẹn mùa sau. Hẹn mùa sau hả? Chúng tôi sẽ không mời đây cay lắc nữa. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Bây giờ bên đây đại diện cầm đi cho nó có cái bảng với người ta. Hai bên đều được, nhưng mà cũng cầm bên đây cho nó vui. Xin cảm ơn quý vị khán giả thân thương đã dành thời gian theo dõi chương trình Thi Đường Ẩm Thực của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty truyền thông giải trí Điều Quân thực hiện với sự tài trợ của Ace Cook Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 phút tối thứ sáu hàng tuần trên HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thương hiệu Ace Cook và nhãn hàng Hảo Hảo hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nào cùng khám phá kênh chế biến món ngon thịt ngon. Nào cùng mau xem game show thử thách vui. Nào là thịt nướng hải sản với lẩu siêu đã luôn. Đội nào chiến thắng thì ăn hết luôn nào. Đội chiến thắng. Bạn phải nhìn đôi suốt cả chương trình đây. Và chẳng phải xem kiến thức của ai hay thật hay. Cùng khám phá kênh chế biến món ngon thịt ngon. Nào cùng mau xem game show thử thách vui. Nào là thịt nướng hải sản với lẩu siêu đã luôn. Đội nào chiến thắng thì ăn hết luôn nào. Bạn phải nhìn đôi suốt cả chương trình đây. Và chẳng phải xem kiến thức của ai hay thật hay. Chỉ một đội thắng tương từng hết món ngon thịt ngon. Thiên đường ẩm thực ông hoàng hạnh phúc cùng chơi cùng vui.